Vâng, xin kính chào các bác, anh chị và các bạn. Hôm nay tôi sẽ nói chuyện với cô bác, anh chị về cái vấn đề bệnh tiểu đường. Thì, lâu nay cũng nghe rất là nhiều các cái quan điểm về bệnh tiểu đường. Người thì nói là tiểu đường là bệnh của tất cả các loại bệnh. Người thì nói là thuốc này trị được cả tiểu đường type 1 và type 2. Người thì nói là không thể chữa được. Còn người thì bảo là chỉ 4 ngày thôi. Nó quá nhiều ý kiến mà nghe chừng của nó sai sai chỗ nào, nó như cái kiểu là nó không đúng với bản chất của bệnh tiểu đường thì phải. Đấy, mà cái nguy hiểm nhất là ta hiểu sai bản chất của bệnh thì nó cứ chữa lung quanh thôi. Phải tìm ra cái nguyên nhân của nó, tìm ra cái gốc gác của nó cơ. Chữa từ gốc thì nó mới hết được. Thì bây giờ nếu như mà tiểu đường nó biến chứng ra, nó bị mờ mắt, nó lở loét chân tay, nó bị bệnh tim mạch, bây giờ ta cứ đi ta chữa coi như thế là lở loét với lại chữa tim mạch thì với lại chữa mắt thì có phải là chữa ngọn không? Cứ chữa khỏi mắt đi, cái tiểu đường nó chưa hết, cái bệnh tiểu đường nó vẫn không chuyển hóa được glucose, nó không chuyển hóa đường thì tế bào của ta nó thiếu đường, nó vẫn không sống lại được, nó không hoạt động được, thì có phải là cả đời cứ đi chữa ngọn không? Cho nên chữa mãi mà nó không khỏi. Thực ra những cái biến chứng sang mở mắt hay là lở loét chân tay hay là sút cân hay là tim mạch, cái đó nó chỉ là cái ngọn thôi, cứ kệ đấy, không phải vội quá lắm thì mới phải chữa thôi. Ta cứ tập trung vào cái gốc đi, gốc là cái tiểu đường đi, mà gốc của tiểu đường nó lại nằm ở đâu nữa mới sinh ra cái tiểu đường đấy. Thì bây giờ ta đi chữa các cái bệnh kia, cuối cùng là nạp vào trong người rất nhiều cái chất phụ gia và chất bảo quản. Thuốc tây thì phản ứng phụ, thuốc bắc thì toàn lưu huỳnh, thuốc nam thì toàn thuốc diệt cỏ, thực phẩm chức năng thì giá quá nhiều. Thế thì đưa chữa được một loạt cái sút cân với lại cái kém mắt này, mắt mờ kia, với lại cái lở loét chân tay, chữa xong cái đấy là quay ra là lục phủ ngũ tạng nát bét luôn, bởi vì quá nhiều các cái loại phản ứng phụ, quá nhiều độc tố từ cái thuốc đưa vào, cho nên là càng chữa nó càng nặng đấy. Cho nên là hôm nay tôi muốn là cô bác anh chị hiểu rõ bản chất type 1 nó là cái gì, type 2 nó là cái gì đã. Chứ làm gì có cái thuốc gì mà chữa được cả type 1, type 2. Bởi vì type 1, type 2 là hai cái bản chất bệnh nó khác nhau hoàn toàn, nó khác hẳn luôn. Nguyên nhân gây ra bệnh khác hẳn luôn. Thế mà lại dùng một cái loại thuốc mà có thể trị được cả type 1, type 2. Đây chỉ có là cái loại thuốc làm hạ đường, chìm vào mạch máu. Cái đó nó mới là nguy hiểm, nó tạo thành xơ vữa, tạo thành cholesterol, tạo thành độc tố. Chứ nó không phải là chữa bệnh tiểu đường, mà nó chỉ là hạ đường thôi. Thì chỉ có hạ đường thì nó mới giải quyết được cả type 1, type 2 thôi. Rõ ràng là như vậy. Đấy. Thì bây giờ hiểu cho rõ ra thì type 1 nó là cái gì. Đây nha. Type 1 là gì? Bắt đầu là từ cái tế bào T của tuyến thượng thận nó yếu. Nó làm cho tế bào beta của tuyến tụy bị suy giảm, không tiết ra được insulin, dẫn đến là cơ thể ta bị thiếu insulin. Mà trong cơ thể nó rất nhiều hormone, nhưng mà duy nhất chỉ có mỗi một loại hormone chuyển hóa được đường của glucose, đó là insulin. Thì không chuyển hóa được insulin này, bắt đầu mới làm cho máu tăng đường lên, nước tiểu tăng đường lên, và cuối cùng là đái tháo đường. Đấy, bản chất của nó là từ cái thận, gốc của nó là từ cái thận. Và cái thận nó báo cho biết tiểu đường này là nó báo cho cái con người nó biết phải giữ cái thận, tạo hóa nó sinh ra nó phải giữ cái thận, phải giảm quan hệ tình dục đi, phải giảm những cái vấn đề có hại cho thận đi. Đấy, phải kiêng kỵ những cái gì.
biết để mà tránh. Thế thì quan điểm của tôi về cái tiểu đường type 1 này thì trước tiên là phải giữ cho cái thận tốt. Đấy. Thế thì những cái gì liên quan đến cái vấn đề hại thận? Thứ nhất là ít dầm nước. Cái người làm với cái việc đó, như cái bên mà suốt ngày dầm nước thì nên thay đổi công việc đi. Thứ hai nữa là tuyệt đối không đi chân trần trong cái nền gạch lát men. Bởi vì cái gạch lát men bản chất của nó là nó rất lạnh, hoặc là cái lát đá vỉa hè nó rất lạnh, nó chỉ có 14 đến 12 độ thôi. Mà cái bàn chân của ta thì nó có tới 26 huyệt rất là quan trọng. Trong đó có cái huyệt Dũng Tuyển, nó là cái huyệt đầu tiên của cái đường thận kinh. Nếu như cái huyệt đó mà lạnh thì y như rằng là thận nó hư. Mà thận nó hư là bắt đầu dẫn đến là tế bào beta của tuyến tụy là bắt đầu yếu đi, là không tiết được insulin nữa. Đấy. Cho nên không đi chân trần xuống nền gạch lát men. Còn khi đi bộ thì nên đi theo phương án là đi chân trần, đi lên đường gồ ghề, hít sâu thở đều, đi đứng khoan thai, không nói chuyện, không suy nghĩ. Nếu như mà không tìm được cái đường đấy thì giải đá 1-2 lên trần nhà, lên sân, lên ngõ, lên vỉa hè trước nhà mình đấy, rồi cứ đi lại thôi, không cần phải đi nhiều, đi 15-20 phút thôi. Bởi vì cái người thận mà đã yếu thì thường là chức năng chủ vì cốt yếu, dẫn đến xương hư, răng hư. Đấy, xương khớp mà hư rồi thì vận động nhiều quá lại không tốt. Cho nên tôi khuyên cái người mà thận yếu cũng không nên vận động nhiều quá, vận động ít thôi nhưng vận động chất lượng. Đi bộ mà đi giày đi cả tiếng chả có tác dụng gì đâu. Nhưng mà các vị đi chân chim, đi lên đường gồ ghề, đi lên đá sỏi, đá 1-2 thì các vị chỉ cần đi 15 phút thôi, nó rất có tác dụng. Tại sao Bác Hồ trước kia lại yêu cầu dạy sỏi như cái lối đi ở vườn, là lối đi để làm gì? Để bác đi bộ lên đấy, bác rèn luyện sức khỏe để được Bộ Chính trị cho bác vào thăm miền Nam, chứ không phải là bỗng dưng mà dạy sỏi đâu. Con cháu Bác Hồ phải hiểu cái ý nghĩa của việc làm của bác. Đấy, thì đi bộ chân chim như vậy. Quan trọng nhất là cái phục hồi là cái thận đối với tiểu đường type 1. Đấy, ngoài ra người nào biết nữa thì vào cái kênh của tôi đó có cái video nói về bệnh nền, nguyên nhân và cách khắc phục. Tìm ra xem thận kinh đi từ đâu thông cái đường thận kinh ấy ra. Trong đấy tôi hướng dẫn rất là cụ thể. Thông cái đường thận kinh ra. Đấy, thận kinh thì nó lại vận hành thải độc tốt nhất vào từ 17 đến 19 giờ, thì mình cứ làm khoảng 17 giờ. Trước 17 giờ tím được. Đấy, để cho đến cái giờ đấy nó vận hành. Nó tác dụng là vừa. Và có nhiều quan điểm, có những người nói rằng uống nhiều nước là tốt. Theo tôi nghĩ rằng là như thế là không đúng, mà phải uống nước đúng. Nước thì có những cái giai đoạn uống tốt nhất là sáng ngày ngủ dậy chưa ăn gì, trong dạ dày đang rất nhiều dịch, uống nước như pha loãng dịch, vì cái dịch trong dạ dày sáng ngày dồn lại là cái dịch tiêu hóa, dịch phá hủy. Chưa ăn cái gì cả, uống mình nước lọc, nước ấm thôi, chứ không nên uống mật ong, uống nghệ vào buổi sáng. Vào sáng sớm mà không nên uống, khi chưa ăn cái gì cả không nên uống. Và uống vào những lúc như là trước khi ăn, trước khi ngủ, trước khi tắm 30 phút. Đấy. Rồi 13 giờ để cho lợi cái việc hấp thu. Uống vào những cái lúc đấy, chứ không nên uống nhiều quá. Vì trong cơ thể con người ta cứ có nước là thận nó lọc, nó không cần biết tốt hay xấu, không cần biết là đúng hay sai, cứ có nước là nó lọc. Nó lọc nhiều quá nó cũng mệt, nó cũng yếu đi, chứ không phải cứ nhiều nước là tốt đâu. Uống đúng uống đủ. Thì uống nước như nào cho đúng, đánh răng như nào cho đúng, đi bộ nào cho đúng. Ở trong cái kênh Sức Khỏe Sắc Đẹp Không Dùng Thuốc, trong kênh YouTube ấy, thì tôi mô tả rất kỹ lưỡng từng tí một. Trong nhà ngủ để quay đầu giường hướng nào với từng người một, quay đầu giường hướng nào là khỏe, để cái điện thoại ở chỗ nào là không ảnh hưởng đến cơ thể con người, trong đấy có hết rồi. Và cứ vào trong đấy tìm ra có hết. Đi bộ nào là đúng khoa học, giảm béo thế nào là đúng, thì trong kênh nó có hết rồi. Đấy, thì cái tiểu đường type 1 nó như vậy.
Nhớ là cái tiểu đường thứ một gốc của nó là từ thận, cho nên yêu cầu là thông đường thận kinh, đi bộ chân trần, lên đường gồ ghề hoặc lên đá sỏi, đá 1-2. Và nếu như có điều kiện nữa mà tìm được cái cây nhọ nồi sạch, đừng lấy ở rãnh nước nha. Cô bác anh chị nên nhớ là nhọ nồi bây giờ lấy cũng phải cẩn thận đấy, không có vớ vào cái ruộng mà người ta phun thuốc diệt cỏ thì rất là nguy hiểm. Nên tôi là kể cả rau tự trồng lấy tôi cũng xử lý sạch thì tôi mới ăn, chứ không có tôi để như thế. Bởi vì mình không phun thuốc sâu như người khác họ phun, mình không phun thuốc diệt cỏ như người khác họ phun. Không có ai phun cái vùng này, không ai phun thì cái vùng khác nó mây nó đưa nước mưa đến nó vẫn có, cho nên cứ xử lý sạch đi. Thì cô bác anh chị mà lấy cái cây nhọ nồi về xay lấy nước uống thì rất là tốt cho thận. Cái nhọ nồi nó màu đen nó hành thủy nó rất là phù hợp với thận. Đấy. Những cái việc như thế thôi, đừng có cầu kỳ quá, thì tự khắc là cái thận nó sẽ phục hồi lại, xong dần dần nó tế bào beta nó phục hồi, tự nó phục hồi được insulin, tự nó chuyển hóa được đường. Còn nếu cô bác anh chị chọn cái con đường mà tiêm insulin hoặc uống insulin vào đấy, hoặc là tất cả các loại thuốc hay các loại sản phẩm mà để mà chuyển hóa được đường thì có những cái đấy vào rồi thì tế bào beta nó không phục hồi nữa, tuyến tụy nó không phục hồi nữa, thận nó cũng không phục hồi nữa, và cả đời mình cứ phải dùng cái sản phẩm nó để chuyển hóa đường. Thì đâm ra là tự mình đưa mình vào cái thế là cả đời phụ thuộc vào thuốc. Và cuối cùng là nói một câu là chữa tiểu đường là không ai chữa được đâu, không thể chữa được. Chữa sai thì có bao giờ khỏi được đâu mà chữa được. Đấy, đó là tiếp 1. Còn tiếp 2 là gì ạ? Tiếp 2 nó khác với tiếp 1 là chỗ nha. Các bác nhớ là tiếp 1 là thiếu insulin, còn tiếp 2 là thừa insulin, kháng insulin. Hai cái này nó khác hoàn toàn, giữa cái thừa và cái thiếu nó khác hoàn toàn về bản chất. Đừng có nói là có cái loại thuốc mà tiểu đường tiếp 1, tiếp 2 thì uống được hết, thừa uống được mà thiếu uống được thì không đúng rồi. Cái bản chất của tiếp 2 nó khác hoàn toàn với tiếp 1 ở chỗ là gì? Là cái tiếp 1 và tiếp 2 này là nó do rối loạn chuyển hóa. Rối loạn chuyển hóa, thừa dinh dưỡng. Bệnh từ mồm mà vào là cái môn này đây này, là cái bệnh này đây này. Thế thì khi nó thừa dinh dưỡng thì bắt đầu là nó thúc đẩy cái tuyến tụy tăng tiết insulin lên. Tiếp 1 là nó giảm, còn tiếp 2 là tăng lên, tăng insulin lên. Khi mà tăng insulin lên ấy, một cái lượng quá nhiều ấy, thì tế bào beta nó mệt mỏi, bắt đầu nó sau này nó suy kiệt một cách nghiêm trọng. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là nó tăng lên như thế thì cơ thể mình lại tự động tiết ra các loại hormone để kháng lại insulin, kháng lại, không dùng insulin, vô hiệu hóa insulin. Và cuối cùng là kháng lại insulin không hoạt động được, insulin bị vô hiệu hóa thì lại không chuyển hóa được đường, lại vẫn đái ra đường, vẫn đái tháo đường. Đấy, nhưng mà cái đái tháo đường này nó khác với tiếp 1 ở chỗ là tiếp 1 là không có insulin để mà chuyển hóa, còn cái tiếp 2 này là có insulin nhưng mà không chuyển hóa được, nó kháng lại. Cho nên hai cái bản chất này cô bác anh chị nhớ là nó khác hoàn toàn nhau, cách điều trị nó phải khác nhau hoàn toàn, chứ không thể dùng một cái loại sản phẩm gì đó mà có thể được cả tiếp 1 cả tiếp 2. Đấy. Thế thì bây giờ nó kháng lại thì cái rất là khó chữa ở cái chỗ là làm sao để cho nó không kháng nữa. Thì cái này cái việc đầu tiên là phải bảo vệ cái gan cái đã, phải phục hồi lại cái gan, phải chăm sóc cái gan. Ở trên kia cái một là thận nha, còn sang cái này là phải là cái gan cái đã. Cái việc đầu tiên là ngay từ đầu nguồn của nó là cái gì? Là cái rối loạn chuyển hóa. Anh phải khắc phục ngay cái vấn đề rối loạn chuyển hóa của cái gan này, để cho cơ thể nó không bị quá thừa chất dinh dưỡng, để cho insulin nó không, tuyến tụy nó không phải quá sức gồng mình để tiết insulin, mà tiết một mức độ vừa phải, để cho cơ thể không cần phải tiết ra cái hormone kháng insulin nữa. Cơ thể dẹp bỏ cái vấn đề kháng insulin đi, để insulin nó chủ động vấn đề chuyển hóa đường thì nó mới khỏi được đái tháo đường. Và như cái tiếp 1 thì tôi không nhắc về vấn đề là ăn uống.
phải kiêng kỵ, cầu kỳ. Nhưng riêng cái tiếp 2 này thì ăn uống đặc biệt phải hợp lý. Đây mới đúng là bệnh từ mùa mà vào này, cái tiếp 2 này. Ăn uống phải hợp lý. Và phải chăm sóc ngay cái gan. Gan thì có đường gan kinh, thận có đường thận kinh, thì thông cái đường gan kinh ra. Đấy, trong cái kênh Sức Khỏe Sắc Đẹp Không Dùng Thuốc tôi dặn rất kỹ cái việc này rồi, cứ vào trong đấy mà tìm ra. Thì cái này nó khác hẳn với cái tiếp 1 nha. Tiếp 1 là đi bộ, chăm sóc đường thận kinh. Và còn cái tiếp 2 này thì ăn uống hợp lý, tăng cường ăn rau vào. Vì muốn dưỡng gan thì phải tăng mộc. Mộc thì như rau ấy. Đối với cây rau thì quan điểm của tôi là tốt nhất là xay ra lấy nước. Nhì là ăn sống. Thứ 3 là nhúng. Thứ 4 là luộc. Thứ 5 là xào. Thứ 6 mới chế biến thành thực phẩm chức năng. Bởi vì càng chế biến thì càng luộc kỹ, càng xào kỹ, càng chế biến thì nó càng mất chất, nó càng mất khoáng, nó càng mất kiềm. Đấy. Nhưng vấn đề là ta không dám ăn sống. Bởi vì sao? Bởi vì nó không sạch, bởi vì nó có chất bảo quản, bởi vì nó có thuốc diệt cỏ, bởi vì nó có đủ thứ. Nhưng mà với tôi thì cái gì vào miệng tôi là xử lý hết. Nước tôi cho bệnh nhân mang về uống là nước kiềm tự nhiên. Kiềm tự nhiên nó còn khác với kiềm nhân tạo. Cái máy nước 50-60 triệu. Cho không người ta mang về, lấy nước mang về uống để cân bằng pH. Đấy. Uống là như thế, còn ăn là cái gì ăn vào miệng là xử lý hết, chứ không để như thế để ăn. Đừng có ngồi đấy kêu là xã hội bây giờ nó thế thì phải chịu thế, đừng có nói như thế. Con người càng độc lập càng tiến bộ. Xã hội nó như nào kệ người ta, mình cứ lo cái thân mình, có trách nhiệm với bản thân mình đi. Ăn uống xử lý cho sạch sẽ đi, có mất cái gì mà không xử lý được. Xử lý như nào trong cái kênh Sức Khỏe Sắc Đẹp Không Dùng Thuốc tôi mô tả rất kỹ ở trong đó. Đấy, rất kỹ càng luôn. Đấy, thế thì đối với cái tiếp 2 này nhá, cô bác anh chị nhớ này, ăn uống hợp lý thì trong cái kênh YouTube của tôi ấy, Sức Khỏe Sắc Đẹp Không Dùng Thuốc, nó có hẳn một cái bài là ăn uống theo ngũ hành âm dương. Có hẳn một cái bài đấy, một cái video đấy. Ăn uống là cho nó phù hợp, tìm ở trong đó ra mà ăn uống nó phù hợp. Chủ yếu là chăm sóc lại gan, ăn uống làm sao cho phù hợp cái gan, nó không bị rối loạn chuyển hóa. Và chăm sóc đường gan kinh. Kinh lạc thông suốt thì bách bệnh tiêu tan, kinh lạc không thông thì sinh ra bách bệnh. Chưa thông kinh lạc đừng vội uống thuốc gì cả, bởi vì có uống vào chả hấp thu được, cũng chả đào thải được, nó lại thành độc tố. Cứ thông kinh lạc ra đi cái đã. Đấy. Thông như thế nào trong cái kênh YouTube cũng có hết cả rồi, không phải tìm ở đâu cả. Tôi nghiên cứu 35-36 năm, thực nghiệm rất nhiều năm rồi, tôi mới làm thành những cái video như vậy. Các anh chị cứ vào đó tìm ra mà tự làm lấy. Đấy. Chứ có những người chả chịu nghiên cứu gì, chỉ cho mau là hỏi cho vui, hỏi xong là nói ra phân tích cho xong là không thực hiện. Đấy, thì nhớ cho các bác anh chị nhớ nhá, là tiếp 1, tiếp 2 nó khác biệt nhau hoàn toàn, và hai cách chữa nó khác nhau hoàn toàn, lối sống sinh hoạt nó cũng khác nhau hoàn toàn, chứ không phải tiếp 1, tiếp 2 nó giống nhau. Và để thông được cái đường thận kinh ra cũng phải mất 12 lần, mà không phải ngày nào cũng làm được, một vài ngày lại phải nghỉ. Rồi thận là còn phải, thận là thủy, phế là kim, kim sinh thủy. Bây giờ muốn thận khỏe thì phế nó phải khỏe. Gan thận đồng nguyên, muốn thận khỏe thì gan nó cũng phải khỏe. Đấy, nó như thế này, liên quan đến các đường kinh phụ nữa, các đường kinh liên quan nữa, thì mình phải tìm ra để mà chăm sóc làm sao nó phù hợp, thông cho nó phù hợp, để cho coi như thế là nó có hiệu quả triệt để tận gốc. Ông tổ ngành y đã nói rồi, dùng thuốc uống để trị bệnh là hạ sách, còn không dùng thuốc uống mà trị được bệnh mới là thượng sách. Thế rồi là Khổng Tử đã nói rồi, chữa bệnh dùng thuốc là cách chữa của người phàm, còn chữa bệnh mà không dùng thuốc mà khỏi được bệnh là cách chữa của thánh nhân. Tôi mong muốn mỗi một cô bác anh chị đều là thánh nhân cả. Tự mình phải nghiên cứu ra, tự chữa bệnh cho mình để giảm tải cái bệnh viện đi, để đỡ vất vả cho ngành y đi.
và độc lập sức khỏe của bản thân của mình, đừng phụ thuộc quá nhiều vào người khác. Người bác sĩ giỏi nhất là người bác sĩ trong chính bản thân mình, chứ không phải nằm trong bệnh viện. Đấy. Chúc cô bác anh chị nghiên cứu thấu hiểu và có sức khỏe.